Trung Quốc có nguy cơ bị thu hồi cảng ở Panama, nhưng mà tại sao họ có cảng ở tận chỗ này? Và đầu tiên hãy nói về kênh đào Panama, nơi xuất phát của hai cái cảng mà Trung Quốc có nguy cơ bị thu hồi. Kênh đào Panama ở đây là một kênh đào liên đại dương, tức là kênh đào nhân tạo do con người xây dựng để nối liền hai đại dương lớn. Cụ thể ở đây là Thái Bình Dương và Đại Tây Dương. Nó cắt ngang eo đất Panama ở Trung Mỹ, nơi mà nếu không có kênh đào, tàu biển buộc phải đi vòng xuống tận Nam Mỹ mới sang được đại dương bên kia. Điểm đặc biệt của kênh đào Panama là nó không phải là kênh đào nước chảy thẳng bình thường như nhiều người vẫn hình dung. Panama là một kênh đào kiểu Âu tàu, nghĩa là tàu không đi ngang qua một mặt nước bằng phẳng từ đầu này sang đầu kia mà phải được nâng lên, hạ xuống, giống như là đi thang máy bằng nước. Lý do là vì địa hình Panama không bằng phẳng, ở giữa có đồi núi và hồ nhân tạo, trong khi mực nước hai đại dương cũng không hoàn toàn bằng nhau. Cụ thể, khi đi qua kênh đào Panama, tàu sẽ được nâng lên dần khoảng 26 mét so với mực nước biển, đi qua một hồ gọi là hồ Gatun, một hồ nhân tạo khổng lồ nằm ở trung tâm kênh đào, sau đó lại được hạ xuống để ra đại dương bên kia. Toàn bộ quá trình này được kiểm soát bằng các hệ thống cửa nước và âu tàu cực kỳ chính xác. Vì vậy, Panama không chỉ là một con kênh đào mà là cả một hệ thống công trình thủy lợi, giao thông phức tạp bậc nhất ở trên thế giới. Mục đích thì rất rõ ràng, tất nhiên là rút ngắn quãng đường hàng hải ở trên thế giới. Trước khi có cái kênh này thì tàu từ châu Á sang bờ đông của nước Mỹ hoặc từ bờ tây của nước Mỹ sang châu Âu phải vòng xuống tận ở cực nam của Nam Mỹ. Đi cái này thì mất thêm hàng chục nghìn km, vừa nguy hiểm vì sóng to gió lớn, chi phí xăng dầu và thời gian đều đội lên rất cao. Khi kênh đào Panama đi vào hoạt động, tuyến đường biển giữa hai đại dương được rút ngắn 10 cho đến 20 ngày đi biển tùy loại tàu và điểm xuất phát. Điều này giúp giảm mạnh chi phí vận tải, hạ giá hàng hóa và làm cho thương mại toàn cầu vận hành trơn tru. Chính vì vậy, kênh đào Panama không phải là kênh đào nội địa phục vụ một quốc gia mà là kênh đào sống còn của thương mại thế giới. Cụ thể, nó quan trọng như thế nào với Mỹ và Trung Quốc? Thì nếu coi thương mại toàn cầu là một cơ thể sống khổng lồ, kênh Panama ở đây chính là cái cổ họng. Hàng hóa là thức ăn, là oxy. Mỗi ngày cổ họng này phải nuốt hàng chục nghìn container, tàu dầu, tàu chở khí, tàu chở ngũ cốc để nuôi sống cả kinh tế thế giới. Nó ngắn, hẹp nhưng lại là con đường mà rất nhiều tuyến hàng hải bắt buộc phải đi qua. Về mặt con số, khoảng 5-6% thương mại hàng hải toàn cầu chạy qua kênh đào Panama mỗi năm. Trong thế giới vận chuyển, đây là một tỷ lệ cực kỳ lớn, bởi thương mại không phân bổ đều mà dồn vào một số điểm nghẽn then chốt. Khi 5-6% hàng hải toàn cầu cùng chui qua một cái cổ chai dài hơn 80 cây số, chỉ cần trục trặc nhỏ, hạn hán, tai nạn, đình công hay căng thẳng chính trị là cả hệ thống phía sau sẽ rung lắc ngay lập tức. Riêng với Mỹ thì kênh đào Panama gần như là cái tuyến sống còn. Có đến khoảng 40% container xuất nhập khẩu của Mỹ liên quan trực tiếp đến kênh đào này, đặc biệt là hàng hóa giữa châu Á và bờ đông của nước Mỹ. Từ đồ điện tử, quần áo, linh kiện cho đến thực phẩm, nguyên liệu công nghiệp, rất nhiều thứ mà người Mỹ dùng hàng ngày thực chất là đều phải đi qua kênh Panama. Không có kênh đào này, tàu từ Trung Quốc, Nhật Bản hay Hàn Quốc muốn sang New York hoặc là Florida phải vòng qua tận mũi Nam Mỹ, thêm 10 cho đến 20 ngày đi biển, chi phí nhiên liệu đội lên và giá cả hàng hóa chắc chắn sẽ tăng theo. Điều quan trọng, kênh đào Panama không chỉ rút ngắn thời gian mà còn giúp ổn định nhịp đập thương mại của toàn cầu. Chỉ cần vài ngày tắc là nhà máy sẽ thiếu linh kiện, siêu thị sẽ thiếu hàng và giá cả nhảy múa lên ngay. Giống như ngày xưa kênh đào Suez có cái tàu nó nằm ngang mà thế là cả thế giới đảo lộn luôn. Vì vậy kênh đào Panama không đơn thuần là con đường cho tàu đi qua mà là nơi người ta có thể cảm nhận được nhịp chảy của kinh tế toàn cầu. Chính vì vai trò đó, kênh đào Panama trở thành một nơi rất đặc biệt. Ai ảnh hưởng được hai đầu kênh đào nơi tàu ra vào bốc rỡ trung chuyển thì không cần sở hữu hạm đội tàu chiến hùng hậu vẫn có thể tác động sâu sắc đến hàng hóa, thậm chí là chính trị kinh tế thế giới. Chỉ cần điều chỉnh cái việc thu phí, ưu tiên lịch tàu hay kiểm soát việc vận hành là đủ khiến chuỗi cung ứng của cả khu vực rộng lớn cũng phải thay đổi. Và Trung Quốc đã làm được điều này. Nhưng tại sao Trung Quốc lại có cái cảng ở tận Panama? Điều quan trọng đầu tiên cần phải nói rõ như thế này. Trung Quốc không hề xâm chiếm kênh đào Panama, cũng không đưa quân đội hay hải quân tới đây. Cách Trung Quốc tiếp cận Panama thuần túy là kinh tế, thương mại, nhưng được triển khai rất bài bản và dài hơi. Họ không cần làm chủ con kênh này, cái con kênh do chính Mỹ xây, mà chỉ cần đặt tay vào đúng những điểm then chốt, những cái điểm quan trọng nhất của nó. Cụ thể, Trung Quốc đi qua đường vòng thông qua CK Hutchinson. Đây là một tập đoàn khổng lồ có trụ sở đặt tại Hồng Kông, hoạt động toàn cầu trong lĩnh vực cảng biển, vận chuyển, viễn thông và bán lẻ.
Về mặt luật pháp mà nói thì công ty này là doanh nghiệp Hồng Kông, không phải doanh nghiệp của nhà nước Trung Quốc. Nhưng trong bối cảnh hiện nay thì lợi ích của Hồng Kông cũng gắn chặt với lợi ích của Trung Quốc. Từ những năm 1990 thì cái công ty CK Hutchinson này đã ký các hợp đồng nhượng quyền dài hạn với chính phủ Panama. Theo đó, công ty con của tập đoàn này được xây dựng, phát triển, vận hành hai cảng quan trọng nhất của kênh đào Panama. Đó là cảng Balboa ở phía Thái Bình Dương và cảng Cristobal ở phía Đại Tây Dương. Đây không phải là những cảng phụ mà là hai cửa ngõ nơi tàu container ra vào kênh đào. Nhìn trên bản đồ, vai trò của hai cảng này cực kỳ dễ hiểu. Mọi con tàu đi qua kênh Panama đều phải tiếp cận một trong hai đầu này để chờ lịch. Chờ lịch rồi thì tiếp tục bốc rỡ, trung chuyển, đổ dầu hoặc là chờ xử lý kỹ thuật, bảo dưỡng. Vì thế, ai vận hành hai cảng ấy, người đó nắm được nhịp thở của dòng tàu, dù không sở hữu kênh đào hay kiểm soát hệ thống âu tàu. Hình dung đơn giản như thế này, không cần làm chủ đường cao tốc, chỉ cần làm hai cái trạm thu phí ở hai đầu của đường cao tốc cũng là đủ rồi. Khi đã ở vị trí đó thì không cần phải dùng bất kỳ một cái mệnh lệnh nào đó cứng rắn, nhưng vẫn có thể ảnh hưởng đến lịch trình của tàu, tốc độ trung chuyển, chi phí vận tải, ưu tiên cho tuyến của hãng nào, của nước nào, vân vân và vân vân. Tóm lại, Trung Quốc có cảng ở Panama không phải là quân đội, cũng không phải là căn cứ hay cái gì đó. Họ làm một điều rất là đơn giản, đi vào hợp đồng, đầu tư, vận hành, từng bước đặt mình vào vị trí mà nếu ai động tới thì cả chuỗi vận chuyển toàn cầu sẽ cảm nhận ngay được. Gọi là đơn giản nhưng mà thực ra là đường đi nước bước nó cũng rất là chi tiết từ ngày xưa rồi. Đây chính là lý do vì sao câu chuyện cảng Panama không bao giờ là chuyện của kinh doanh đơn thuần mà là chuyện của cả chính trị nữa. Nhưng nếu cái câu chuyện nó nhạy cảm như vậy thì ngày xưa tại sao Panama lại đồng ý? Thì ngày xưa nó là những năm 1990, cái thời điểm này nó rất khác với bây giờ. Lúc đó thì Panama chưa phải là trung tâm vận chuyển sầm uất như bây giờ. Khi đó Panama vừa bước khỏi giai đoạn bất ổn chính trị, kinh tế thì nhỏ, ngân sách thì yếu, đặc biệt là cũng không có đủ tiền, cũng không có đủ công nghệ để tự xây dựng, vận hành hệ thống cảng container hiện đại ở hai đầu kênh đào. Nói một cách dễ hiểu là Panama giống như một quốc gia đã có đường cao tốc nhưng lại không xây được hai cái trạm thu phí, không vận hành được trạm thu phí, không biết thu phí như thế nào cho hợp lý. Kênh đào từ đã có nhưng mà khai thác nó hiệu quả hay không lại là câu chuyện hoàn toàn khác. Thời điểm ấy, cảng container hiện đại là thứ cực kỳ đắt đỏ, không chỉ cần cầu bến, cần bãi hay là thứ gì đó, mà cần cả hệ thống quản lý, cần phần mềm điều phối, cần kết nối với các hãng tàu quốc tế, cần mạng lưới vận chuyển toàn cầu. Panama hiểu rõ một điều, nếu chỉ giữ kênh đào như một con đường cho tàu đi qua thì họ sẽ bỏ lỡ cái cơ hội để kiếm tiền, rất nhiều tiền từ trung chuyển và dịch vụ hậu cần. Nhưng tự làm thì không có đủ tiền và cũng không có đủ sức. Trong khi đó, các doanh nghiệp Hồng Kông tiêu biểu là CK Hutchinson lại xuất hiện đúng thời điểm. Họ rất mạnh ở khoản này. Họ có thứ mà Panama đang thiếu. Họ có tiền, họ có kinh nghiệm vận hành. Và quan trọng nhất, họ có mạng lưới tàu quốc tế đã hoạt động sẵn. Với họ, việc đầu tư vào Panama không phải là một nước đi mạo hiểm, mà là một bước đi rất logic trong chiến lược mở rộng ảnh hưởng toàn cầu. Về phía Panama, bài toán lúc đó cũng rất thực dụng. Thay vì vay nợ lớn hoặc chờ ngân sách từ nhà nước tích lũy hàng chục năm mới xong, họ chọn cách nhượng quyền dài hạn cho các nhà đầu tư nước ngoài, cho phép xây dựng, phát triển, vận hành cảng, rồi đổi lại là tiền thuê, tiền phí, việc làm và lại có dòng tiền ổn định. Đây là mô hình mà rất nhiều nước đang phát triển lúc đó lựa chọn chứ không riêng gì Panama, và lúc đó thì nó đúng. Mọi quyết định được đưa ra đều phải đúng ở thời điểm đó. Ở thời điểm ký kết thì chưa có căng thẳng như ngày nay. Trung Quốc cũng chưa bị Mỹ nhìn như một đối thủ chiến lược toàn cầu, và Hồng Kông vẫn được xem là trung tâm tài chính vận chuyển toàn cầu tương đối trung tính. Nói thẳng ra thì lúc đó hai bên đều thấy mình có lợi, và chỉ đến nhiều năm sau, khi mà cán cân quyền lực toàn cầu thay đổi, khi Mỹ và Trung Quốc bước vào cạnh tranh chiến lược gay gắt, thì những hợp đồng được ký trong những năm 1990 mới bị nhìn lại. Nhưng nếu đặt mình vào hoàn cảnh của Panama thời điểm bấy giờ thì mọi thứ lại khác hẳn. Thực ra là cái câu chuyện này nó nằm trong một cái chiến lược dài hơn của Trung Quốc, và Trung Quốc không chỉ có cảng ở Panama đâu. Trung Quốc có nhiều cảng ở nhiều nơi trên thế giới. Từ nhiều năm trước, Trung Quốc đã lần lượt đặt chân vào những điểm nghẽn hàng hải quan trọng. Ở Nam Á là Wada, cửa ngõ nhìn ra Ấn Độ Dương. Ở Sri Lanka là Hambantota, một cảng nằm ngay tuyến vận tải đông đúc bậc nhất thế giới. Ở châu Âu đó là cảng Piraeus, nơi hàng hóa Trung Quốc cập bến rồi lan tỏa đi khắp EU. Ở châu Phi là Djibouti, điểm trung chuyển nơi mà chuẩn bị vào với Biển Đỏ. Nhìn riêng từng cảng có thể thấy đó chỉ là những dự án đầu tư thương mại, nhưng khi sâu chuỗi lại thì chúng ta sẽ thấy một mạng lưới mà Trung Quốc gọi là những viên ngọc rải dọc các tuyến hàng hải sống còn của thế giới. Mỗi viên ngọc là một cảng, tất cả kết nối lại với nhau, hỗ trợ cho cùng một mục tiêu,
giữ cho dòng chảy thương mại Trung Quốc luôn thông suốt kể cả khi thế giới bất ổn. Trong khi đó, Panama là viên ngọc đặc biệt. Nếu các cảng kia nằm dọc tuyến Á, Âu, Phi thì Panama nằm ngay cổ họng nối Thái Bình Dương với Đại Tây Dương. Thế mới thấy đó là tầm nhìn thì khác biệt như thế nào. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.